Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong những diễn biến mới nhất của tập 10 Trạch Thiên Ký, Trần Trường Sinh cuối cùng cũng bước vào kỳ thi sống còn mang tên Đại Trừu Thí rồi đây. Tin vui là so với nguyên tác thì đạo diễn đã ưu ái búp thêm khá nhiều đất diễn hành động cho mê nhà chúng ta. Kỳ thi Đại Trừu Thí này được tổ chức tại Ly Cung do chính tay Giáo Tông đại nhân làm chủ khảo. Mục tiêu của kỳ thi là chọn ra top 43 thanh niên ưu tú nhất nhân tộc để vào Thiên Thư Lăng, nhưng chỉ có duy nhất top 1 thủ khoa mới được bước chân vào Lăng Yên Các. Mà Trần Trường Sinh nhà ta thì đang khao khát cái Lăng Yên Các này để tìm cách nghịch thiên cải mệnh, nên vị trí top 1 là mục tiêu bắt buộc. Sáng hôm đó, trước cổng Ly Cung, cả vạn dân chúng kinh đô tụ tập đông như chảy hội. Đội hình phía Nam phô diễn lực lượng với 4 thanh niên siêu đỉnh của Ly Sơn Kiếm Tông do Cẩu Hàn Thực dẫn đầu. Huệ Viện, Thành Nữ Phong cũng có mặt, ai ai cũng ngóng chờ Thu Sơn Quân và Từ Hữu Dung, nhưng hai cao thủ trong truyền thuyết này năm nay lại cho mọi người leo cây. Thế là tâm điểm dồn hết vào hai ứng viên vô địch, Cẩu Hàn Thực và Thiên Hải Thắng Tuyết. Thế nhưng khi Trần Trường Sinh xuất hiện thì lập tức chiếm spotlight, cả quảng trường xì xào ầm ĩ. Cái thằng nhãi, ngay cả tẩy tủy còn chưa xong mà đòi thi cái gì? Cái thằng mặt dày có hôn ước với Tử Hữu Dung đây sao? Đã thế, Quốc giáo học viện lại còn được Giáo Tông đại nhân búp bẩn xếp cho cái vị trí ngồi đẹp nhất, cao hơn cả Thiên Đạo viện. Giữa muôn vàn ánh mắt soi mói, nam chính của chúng ta vô tình chạm mắt với một thanh niên kỳ lạ. Đó là một cậu nhóc mặc áo mỏng tang giữa trời rét, tay áo sắn cao, ánh mắt lạnh lẽo, cô độc, đứng lẫn trong đội hình Trích Tinh học viện. Anh em nhớ kỹ nhân vật này nhé, đây chính là sói con, chết tụ, kẻ sẽ làm khuynh đảo cả kỳ thi hôm nay. Tất nhiên, con đường làm thủ khoa không hề đơn độc. Đi thi mà Trường Sinh mang theo nguyên một dàn tả hữu hộ pháp cực xịn, gồm Lạc Lạc và Đường Tam Thập Lục. Lạc Lạc đi thi chỉ cho vui, không tính điểm, mục đích chính là làm máy xúc dọn đường cho sư phụ. Rõ ràng là Giáo Tông đại nhân đang thiên vị Trường Sinh ra mặt luôn. À, trước khi thi còn có vụ tân giáo sĩ lén phím đề, rồi chim bạch hạc mang thư đến nữa. Khả năng cao là đạo diễn sẽ sửa lại nội dung thư của Từ Hữu Dung thành lời chúc thi tốt để chiều lòng các fan đẩy thuyền, chứ không phũ phàng từ hôn như trong chuyện đâu. Sau này, Trường Sinh còn có màn cưỡi hạc qua sông siêu ngầu cơ. Đại Trừu Thí chia làm 3 ải: văn, võ, đối kháng. Mở bát là thi văn, đề bài năm nay do mấy ông lão giáo sĩ già cũ ra đề, thề là nó khó tới mức thí sinh khóc thét. Đề bài là test kiến thức đạo tạng trong thời gian quy định. Khúc này có một thanh niên cực gắt là Chiết Tụ lên nộp luôn giấy trắng ngay khi vừa phát đề. Phong cách anh thích đấm nhau, chứ dăm ba cái chữ nghĩa này anh không quan tâm. Trùng cuối của phòng thi văn gọi tên Trường Sinh và Cẩu Hàn Thực. Cả hội trường chỉ còn đúng hai anh tài ngồi cắm mặt giải đề đến phút cuối cùng. Về kiến thức thì hai anh ngang ngửa, nhưng xui cho Trường Sinh là anh học theo sách giáo khoa phiên bản cũ nên điểm số ngậm ngùi xếp thứ hai, nhường ngôi top 1 cho Cẩu Hàn Thực. Sang thi võ, ải đầu tiên là vượt mê cung Trường Thời Lâm, ải này test sức mạnh thần thức, mọi người lại được dịp khịa. Trường Sinh chưa tẩy tủy thì thần thức chắc yếu như bún, rất chắc. Nhưng họ đâu biết, Trường Sinh nhà ta có sao bản mệnh nằm ở tiết tận vùng sâu vùng xa của vũ trụ. Anh nhắm mắt một phát, quét radar tìm ra đường sống nhanh hơn cả Lương Bán Hồ. Tất nhiên, đường đi không hề bằng phẳng vì anh bị nguyên team 4 người của Huệ Viện úp sọt. Nhưng đừng lo, đã có Đường Tam Thập Lục dùng võ mồm gánh tạ, bảo kê bạn chí cốt tới tận cổng ra. Nhưng đáng chú ý nhất tập này phải nằm ở ải vượt sông Khúc Giang. Đề bài yêu cầu bay qua con sông rộng 10 trượng mà không được để thân thể dính nước, cấm dùng pháp khí. Hiên Viên Phá to như con tịnh đang định cõng Trường Sinh ném qua thì bị Lạc Lạc điện hạ nhà ta túm lấy, vứt bay qua sông như vứt một bịch bông. Thanh niên yêu tộc đáp đất lùm cả thảo nguyên, vừa bay vừa gọi mẹ xem mà cười bò. Cuối cùng, Lạc Lạc chỉ cần dậm chân một phát, không gian nứt vỡ, bay qua bờ bên kia nhẹ như lông hồng, chỉ còn lại một mình Trần Trường Sinh đứng bên này bờ, tất cả đều nín thở, phe ghét thì hả hê, phe bạn bè thì lo lắng. Trường Sinh không có chân nguyên, không pháp khí, bay qua thế quái nào được. Đúng lúc bay cấn thì một con bạch hạc khổng lồ xé mây bay xuống, đậu ngay trước mặt Trường Sinh. Toàn bộ mọi người có mặt đều đứng hình, nhận ra đó là thú cưỡi độc quyền của Từ Hữu Dung từ phương Nam xa xôi bay tới kinh đô chỉ để đưa đón chồng chưa cưới đi thi. Trường Sinh ung dung bước lên lưng hạc, vẫy tay chào khán giả rồi bay qua sông. Các thanh niên phương Nam, đặc biệt là fanboy của Từ Hữu Dung như bị sắp muối vào tim, sắm khảo cay lắm, nhưng xét luật thì quệ thú đâu có bị cấm. Cuối cùng, phần cháy nhất là bốc thăm đối kháng. Team Trường Sinh tuy mạnh nhưng muốn ăn top 1 thì vẫn hơi chua. Nhưng anh em đừng quên, Quốc giáo học viện có máy in tiền Đường Tham Thập Lục. Thanh niên Đường thiếu gia đã mua đứt luôn thanh niên sói con Chiết Tụ, biến thanh niên này thành hộ pháp thứ 3, chuyên đi dọn dẹp chướng ngại vật. Đen đủi nhất kỳ thi chính là Cẩu Hàn Thực, đụng ngay ông thần Chiết Tụ đang độ khát tiền ở vòng bán kết. Chiết Tụ dùng lối đánh cảm tử, liều mạng sống mái bỏ rút sạch sẽ thể lực của Cẩu Hàn Thực. Có thể nói, chức vô địch của Trường Sinh có một nửa công sức đến từ màn cản điện này của Chiết Tụ. Trailer tập 10 thực sự quá quấn, phải dành một lời khen cho đội ngũ tạo hình 3D. Thanh niên Chiết Tụ lên phim nhìn ngầu đét, nhan sắc này làm fan đông hùa cứ liên tưởng đến Lâm Thất Dạ bên bộ nào đó đúng không các bạn? Các bạn đánh giá sao về cơ hội top 1 của Trần Trường Sinh? Để lại bình luận bên dưới nhé. Đừng quên like, subscribe và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất từ review 5 phút nha.